Hello anh em, tôi đây, anh Phát đẹp trai highlight hành leo ganh leo điện thoại. Bây giờ tôi đang là kim cương 2 nha. Ôi trời, thôi xíu nữa vô trận cho anh em xem luôn nha. Đây, để tôi chỉnh tiếng nhỏ để tôi nói chuyện với anh em nha, được không? Chỉnh tiếng nhỏ lại, máy tôi chỉnh 50 rồi nó vẫn ồn anh em ạ. Nó thiệt đấy. Video này mà anh em không nghe tiếng tôi nữa thì tôi chịu luôn. Chịu với anh em luôn á. Tôi nói là lớn hết sức rồi đó. Anh em vẫn không nghe nữa thì thôi tôi chịu. Ngoài cho anh em coi nè. Ôi muốn là chèn tôi không có bắn giỏi gì mấy đâu.
First blood. Cứu tôi! Thua thiệt đó anh em. Một video với chiếc cha nội. Sáng nay tôi quay nhiều video. Cái cha nội rảnh quá à, tôi không có rảnh gì đâu. Thiệt. Tôi còn phải ăn nữa, ăn học nữa. Chơi thêm trận nữa nghỉ nha anh em. Trận này kết thúc sớm quá. Chưa đủ 16 phút luôn á. Mới 9 phút mấy à. Ủng hộ tôi cho like càng nhiều, lượt xem, lượt đăng ký càng nhiều là tôi ra video càng nhiều thôi. Trời, con là thứ người hả?
Trời, G18 kiểu gì thế nhờ. Quá tốn cho một cuộc tình nè anh em ơi, quá tốn rồi. Rồi chết rồi, nhỏ này vẫn chưa biết. Chết cha. Hãy kiên nhẫn. Quay video cho anh em coi vậy. Giật dữ lắm. Đứng đó không chịu gì. Hay đó. Rồi lấy nè. Tôi chịu. Trời má, đứng áp ca. Kéo tôi đi trúng lột. Cũng được mà. Còn ác như ác đất vậy không? First blood. Cảnh thương máu lành tôi ơi, anh em ơi. Trời ơi. Tôi nghĩ cái này đâu á. Cái này đâu có chắc rồi. Dáng này mà không thua tôi đi bằng đầu cho anh em xem. Quay clip luôn. Đi bằng đầu cho anh em xem.
thiệt, tôi nghĩ cái này tôi thua không á anh em. Thời hồi nãy tưởng tôi thua rồi đó. Ai ngờ trời độ. Tôi cầm súng. Tôi cầm súng cởi mày ra. Cầm súng cởi mày.